phía sông Hồng, có một thằng lòng áo mỏng giọt đùa quanh tấm lưng ông. Có một thằng lòng thơm ngát, mặt hoa nồng nàn đêm sâu. Có một thằng lòng mềm mại, tựa vai ta bước bên hồ. Có một thằng lòng mắt sâm, môi cười như đóa hoa xuân. Có một thằng lòng e lệ, mặt nào trong phố tìm nhau. Có một thằng lòng đáng thờ, bên ta từng phút từng giờ. Có một thằng lòng chung thủy, chờ nhau mấy cuộc chiến tranh. Có một thằng lòng bé nhỏ, không bao giờ thôi mộng mơ. Có một thằng lòng hờn dỗi, lên thềm mắt ướt như mưa. Có một thằng lòng dẫn cười, bằng ca một đoạn xích lô. Có một thằng lòng gót đỏ, tóc dài bên liễu thương tha. Vào ngày 9 tháng 10 năm 2010, và chỉ còn một ngày nữa là đến đại lễ kỷ niệm 1000 năm Thăng Long Hà Nội, Chủ Nguyễn Xưa đã tổ chức hội chợ qua hoạt động vui chơi, giải trí những ngày thủ đô Hà Nội tròn 1000 năm tuổi. Các chương trình văn nghệ được cả trường ủng hộ, đặc biệt đến cuối chương trình văn nghệ, cả trường nhảy điệu dân vũ thật là vui vẻ. Đây là video clip lớp 7A4 nhảy dân vũ. Thank you.
6 chứng chỉ văn nghệ. Học sinh được tham gia các hoạt động như tham quan hội chợ ẩm thực với các món ăn đặc trưng của thủ đô Hà Nội, kéo co, chơi chuyền, cờ vua, nặn tò he, vân vân. Đây thực sự là một ngày khó thể quên với tất cả học sinh trường Nguyễn Siêu nhân ngày kỷ niệm 1000 năm Thăng Long Hà Nội, và hứa sẽ cố gắng học tập để không phụ lòng ông cha ta đã dạy xây dựng nên một đất nước hòa bình và độc lập này. Có một Thăng Long huyền thoại sông lên từ phía sông Hồng, có một Thăng Long áo màu gió đùa quanh tấm lưng ông, có một Thăng Long thơm ngát mặt hoa nồng nàn đêm sâu, có một Thăng Long mềm mại tựa vai ta bước bên hồ. Có một Thăng Long mắt sắc môi cười như đóa hoa xuân, có một Thăng Long e lệ mặt nào góc phố tìm nhau, có một Thăng Long đang thờ điện ta từng phút từng giờ, lòng chung thủy chờ nhau mấy cuộc chiến tranh, có một Thăng Long bé nhỏ không bao giờ thôi mộng mơ, có một Thăng Long hờn dỗi bên thềm mặt ước như